Rồi con chạy đi. That's why I say that this is the running way for people. Đẩy nó lên phía trước. Đẩy nó lên phía trước. Đẩy nó lên phía trước. Rồi lấy cái chỉnh, đúng rồi. Lấy. Con lấy cái đồ cái forward. You're in neutral, Mr. Punch forward. Push forward with the gear stick. Now go. It'll go now. Go. Go on then, put your foot down in. Hold the steering. Cầm cái vô lăng. When you got to turn, Mr. Turn the steering, otherwise you'll crash. Turn. Turn. There. Right turn. Keep it straight. Oh, go. Go, forward. Turn. Go. Nè nè con nhìn coi lái đi đâu kìa, chỉnh cái vô lăng cho nó đi đúng hướng. No, that'll put it into stop. Rồi quay qua bên phải một tí. Quay qua bên, con phải nhìn đường thẳng á, nhìn đường thẳng ở phía trước mặt á. Nhìn đường thẳng ở phía trước mặt kìa. Quẹo ở bên trái, quẹo ở bên trái. Right, when you take driving, you've got to steer it. Okay, go. Go. Juggling people. Turn the steering, team. Turn the steering. That's it. See? And you turn the other way. What's what happens? Nè nè. Rồi quẹo qua phải, quẹo qua phải. Quẹo qua phải. Dừng lại, dừng lại. Dừng lại. Để cho người ta đi ngang qua đã. Để cho bạn chạy ngang qua đã. Rồi con đi đi. Đúng rồi, đạp. Ví dụ như nó, con đạp đi. Chạy thẳng đi con. Nhìn thẳng phía trước, đừng có quẹo qua quẹo lại nữa. Chạy thẳng. Rồi chạy lùi. Chạy lùi lại. Lùi lại. Rồi bẻ lái qua bên đây. Đúng rồi. Rồi đẩy cái cần về phía trước. Đẩy cần về phía trước. Cái cần điều khiển á, đẩy bằng tay con. Đẩy bằng tay. Đẩy bằng tay, đẩy về phía trước, đẩy về phía trước, đẩy lên. Đẩy lên. Đẩy cái cần lên. Đẩy cần lên. Đẩy cần lên. Đẩy lên chưa? Rồi đạp. Đó. Rồi bẻ lái qua bên phải. Bẻ lái qua bên phải.